Nhà họ Lâm ở Giang Nam ba đời đều không sống quá 25 tuổi, trong tổ trạch có một con rắn trắng đã tu luyện ngàn năm. Tôi là truyền nhân nhà họ Bạch, sinh ra đã khắc rắn, được đích thân lão phu nhân nhà họ Lâm đến tận cửa mời. Kiếp trước, chính Lâm Thành đã tự tay đóng cánh cửa ấy lại. Anh ta nói tôi là người định mệnh của anh ta, nhưng sau khi tôi thay nhà họ Lâm chắn độc rắn, sốt cao suốt 3 ngày, anh ta lại dẫn Thanh Mai của mình đứng trước giường tôi. Cô ấy cần tôi hơn em giỏi như vậy, một mình cũng sống tốt mà. Khi mở mắt lần nữa, tôi trở về ngày lão phu nhân nhà họ Lâm đến tận cửa. Tôi nhìn thoáng qua Lâm Thành đang đứng ngoài cửa, giữa trán anh ta có một đường vân tử kiếp nhỏ đến mức gần như không thấy, đó là dấu vết do con rắn kiếp trước để lại. Tôi thu hồi ánh mắt, bình tĩnh mở lời. Kiếp nạn của nhà họ Lâm, tôi không giải được. Lão phu nhân sững sờ tại chỗ, tấm thiệp mời trong tay bị bà siết đến nhăn nhúm. Quản sự phía sau đưa mắt nhìn nhau, không ai ngờ truyền nhân nhà họ Bạch lại từ chối ngay tại chỗ. Lâm Thành đứng ngoài cửa khẽ nhíu mày, nhấc chân bước vào. Anh ta trẻ hơn trong ký ức của tôi, hàng mày nét mắt vẫn chưa bị thế sự mài mòn, còn mang theo chút sắc bén chưa kịp che giấu. Truyền nhân nhà họ Bạch, giọng anh ta trầm xuống. Câu này của cô là có ý gì? Nhà họ Lâm chúng tôi thành tâm đến mời, cô ngay cả một lý do cũng không cho sao? Lý do tôi đã nói rồi, tôi đáp, tôi không giải được. Cô hành nghề mấy năm nay đã nhận không biết bao nhiêu chuyện tà, chỉ một con rắn nhà họ Lâm thôi, cô lại không giải được. Anh ta tiến sát thêm một bước, tôi ngước mắt nhìn anh ta không nhận ra tôi. Kiếp trước lần đầu chúng tôi gặp nhau cũng ở nơi này, anh ta cũng dùng ánh mắt như vậy dò xét, mang theo chút nghi ngờ không hề che giấu. Sau này anh ta nói, ngay từ lần đầu nhìn thấy tôi, anh ta đã cảm thấy người này rất khác. Khi đó tôi đã tin. Anh Lâm, tôi nói, không phải chuyện gì cũng liên quan đến bản lĩnh. Vậy liên quan đến cái gì? Tôi không đáp, quay đầu nhìn lão phu nhân. Lão phu nhân, quy củ của nhà họ Bạch là chuyện đã nhận thì sẽ dốc toàn lực đi làm. Nếu tôi không chắc chắn mà vẫn nhận, cuối cùng hại nhà họ Lâm, bà định đi tìm ai nói lý? Lão phu nhân lúc này mới hoàn hồn, giọng đã mang theo tiếng khóc. Truyền nhân nhà họ Bạch, nhà họ Lâm đã không còn đường lui nữa rồi, cầu cô suy nghĩ lại. Bà nội. Lâm Thành lên tiếng ngăn bà lại, rồi nhìn tôi, im lặng 2 giây. Cô nói không chắc chắn, vậy có ai chắc chắn không? Có hay không, tôi không biết. Cô biết. Giọng anh ta rất bình tĩnh. Lúc cô bước vào cửa đã liếc qua chính đường, bước chân cũng khựng lại trước ngưỡng cửa. Cô đã nhìn ra điều gì đó. Tôi khựng lại. Chi tiết này anh ta cũng chú ý tới. Kiếp trước anh ta cũng như vậy, nhìn thì có vẻ hờ hững, thật ra chuyện gì cũng không bỏ sót. Sau này tôi từng nghĩ, nếu anh ta dùng sự tinh tế ấy cho tôi, dù chỉ một nửa thôi, mọi chuyện cũng sẽ không đi đến bước đó. Cô nói kiếp nạn của nhà họ Lâm cô không giải được, nhưng cô không nói kiếp nạn của nhà họ Lâm không có cách giải. Tôi nhìn anh ta, đường vân tử kiếp giữa trán anh ta dưới ánh sáng này ẩn hiện mơ hồ, nhỏ như một sợi tóc đè dưới da thịt. Kiếp trước khi con rắn kia chết, nó đã trút toàn bộ luồng độc khí cuối cùng lên người anh ta. Tôi thay anh ta chắn phần lớn, phần còn lại chỉ sót lại một chút. Anh ta tưởng không sao, thật ra đã gieo rễ trong người. Đó là thứ đoạt mạng, càng kéo dài càng khó giải. Truyền nhân nhà họ Bạch, anh ta lại gọi tôi, giọng hiếm khi mềm đi một chút. Bà nội tôi đã quỳ suốt dọc đường, cô cứ xem như nể phần thành ý này, vào nhà họ Lâm nhìn một cái. Tôi thu ánh mắt lại, cúi đầu uống một ngụm trà. Trà đã nguội, hơi đắng. Tiểu Lộc đứng sau tôi, lén kéo tay áo tôi, ghé sát tai nói, sư phụ, chẳng phải người nói đường vân tử kiếp của con rắn kia chỉ có người nhìn thấy sao? Vậy nếu người không đi? Ta biết. Tôi đặt chén trà xuống, đứng dậy. Mắt lão phu nhân sáng lên. Tôi đi nhìn một cái, tôi nói, nhìn là nhìn, có nhận hay không lại là chuyện khác, lão phu nhân đừng hiểu lầm. Lâm Thành nhìn chằm chằm tôi, khóe miệng khẽ động, như muốn nói gì đó, cuối cùng chỉ nói 2 chữ, làm phiền. Trên đường vào nhà họ Lâm, Tiểu Lộc đi theo sau tôi, hạ giọng hỏi, sư phụ, người quen Lâm Thành đó à? Không quen. Ánh mắt người nhìn anh ta. Tiểu Lộc, ồ, con chưa nói gì cả. Tôi không giải thích, có vài chuyện không thể giải thích, cũng không cần thiết phải giải thích. Chuyện kiếp trước là chuyện kiếp trước. Kiếp này, tôi chỉ đến nhìn một cái, làm rõ ngọn nguồn của đường vân tử kiếp kia, sau đó rời đi. Còn về người tên Lâm Thành này, tôi đã không còn nợ anh ta gì nữa. Tổ trạch nhà họ Lâm nằm ngoài thành, tường gạch xanh ngói đen, hành lang quanh co, vừa nhìn đã biết là một ngôi nhà cổ có tuổi đời rất lâu. Vừa bước qua cổng lớn, âm khí đã ập thẳng vào mặt. Đó không phải mùi của tà ma bình thường, mà là thứ gì đó đã thật sự ẩn núp rất lâu, tĩnh lặng như một đầm nước chết, nhìn xuống không thấy đáy. Lão phu nhân dẫn tôi đi từng nơi, vừa đi vừa nói. Chuyện bắt đầu xảy ra từ 5 năm trước. Lão gia nửa đêm đột ngột qua đời, đại phu nói là bệnh cấp tính, nhưng tiên gia được mời đến lại nói không phải. Sau đó là con trai cả, con trai thứ, lần lượt từng người đều không sống qua 40. Đã mời bao nhiêu nhóm người đến rồi? 7-8 nhóm. Lão phu nhân thở dài, không có ai chấn được, có 2 người vừa vào tổ trạch đã không ra nữa. Tôi đi đến chính đường, dừng lại trước ngưỡng cửa, dưới nền gạch có động tĩnh. Chỗ này từng sửa chữa. Lão phu nhân khựng lại, sao cô biết? 3 năm trước, bà nói, Thành Nhi nói muốn gia cố móng nhà nên đã động thổ một lần.
Là anh ta đề nghị. Đúng, khi đó nó vừa trở về, nói nhà cổ lâu năm không tu sửa, muốn chỉnh trang lại. Tôi không tiếp lời, ngồi xổm xuống, dùng đốt ngón tay gõ nhẹ lên nền gạch, âm thanh rỗng. Tiểu Lộc cúi người qua, sư phụ, bên dưới có thứ gì đó. Ta biết, là con rắn kia sao? Không hẳn. Tôi đứng dậy, phủi tay. Lão phu nhân, tổ tiên nhà họ Lâm từng có duyên pháp gì với loài rắn không? Lão phu nhân ngẩn ra, sắc mặt thay đổi, không trả lời ngay. Sau lưng vang lên tiếng bước chân Lâm Thành đi tới, đứng cạnh tôi. Truyền nhân nhà họ Bạch, cô điều tra được gì rồi? Đang hỏi bà nội anh. Đợi một lát. Anh ta khựng lại, không nói nữa. Lão phu nhân chần chừ một lát rồi mới mở lời. Tổ tiên, quả thật có một đoạn chuyện không mấy vẻ vang. 3 đời trước, nhà họ Lâm có một vị lão thái gia. Ông ấy từng cứu một con rắn trắng trong núi. Con rắn ấy đã khai linh trí, muốn lấy thần báo đáp. Lão thái gia không đồng ý, nhưng con rắn ấy vẫn ở lại, luôn đi theo nhà họ Lâm, thay nhà họ Lâm trông coi nhà cửa sân vườn. Sau đó thì sao? Sau đó, con trai của lão thái gia, cũng chính là cha chồng tôi, lão phu nhân nhắm mắt lại. Ông ấy chê con rắn đó vướng víu, nhân lúc nó ngủ đông, tìm người đè nó xuống dưới móng nhà. Tôi hiểu rồi, rắn bị đè, oán khí tích tụ mấy chục năm, bắt đầu phản phệ huyết mạch nhà họ Lâm. Đây không phải chuyện tắc quái bình thường, mà là một món nợ oan nghiệt thật sự. Con rắn đó, tôi nói, không phải yêu, mà là oan. Cả người lão phu nhân run lên. Vậy có thể giải không? Có, nhưng không dễ giải. Lâm Thành ở bên cạnh nghe thấy, nghiêng đầu nhìn tôi, không dễ giải là thế nào? Tôi không trả lời ngay. Kiếp trước với vấn đề này, tôi đã cho anh ta một câu trả lời hoàn chỉnh, nói cho anh ta biết phải giải thế nào, cần những gì, phải trả giá ra sao. Khi đó anh ta gật đầu, nói mọi việc đều nghe tôi. Sau này tôi sốt cao 3 ngày, sốt đến trước mắt trắng xóa. Anh ta đứng bên giường tôi, nói câu ấy, cô ấy cần tôi hơn em giỏi như vậy, một mình cũng sống tốt mà. Khi đó tôi đang sốt, còn tưởng mình nghe nhầm, sau này mới phát hiện tôi không nghe nhầm. Truyền nhân nhà họ Bạch. Lâm Thành lại gọi tôi, kéo tôi ra khỏi đoạn ký ức kia. Muốn giải mối oan này, tôi nói, cần có người thay nhà họ Lâm nhận lỗi với con rắn ấy, nói rõ chuyện năm xưa, sau đó dùng huyết mạch nhà họ Lâm dẫn rắn ra khỏi đất, một lần nữa kết lại một đoạn duyên pháp. Dùng huyết mạch nhà họ Lâm ý là phải có người nhà họ Lâm đích thân đứng ra. Đúng, vậy để tôi. Anh ta nói không hề do dự. Tôi là dòng chính nhà họ Lâm, dùng máu của tôi. Lão phu nhân vội vàng, Thành Nhi. Bà nội, anh ta ngắt lời bà, giọng bình ổn, con là người nhà họ Lâm, chuyện này vốn nên do con làm. Tôi nhìn anh ta, câu này, kiếp trước anh ta cũng từng nói không sai một chữ. Kiếp trước tôi tưởng đó là trách nhiệm, sau này tôi mới hiểu, anh ta chỉ cảm thấy có tôi ở đây sẽ không xảy ra chuyện lớn. Tôi là người đứng ra gánh hết hậu quả. Gánh xong rồi, anh ta cũng không cần tôi nữa. Anh Lâm, tôi nói, anh nghĩ kỹ chưa? Dẫn rắn ra khỏi đất không phải chuyện nhỏ. Con rắn đó bị đè mấy chục năm, oán khí cực nặng. Việc đầu tiên sau khi ra ngoài chính là lao về phía huyết mạch nhà họ Lâm. Anh không chống nổi đâu. Vậy cần cô phối hợp? Cần. Vậy cô có nhận chuyện này không? Tôi im lặng một lúc. Lâm Thành xoay người đối diện với tôi. Đường vân từ kiếp giữa trán anh ta ở nơi âm khí nặng nề này đã có thể nhìn ra sắc máu ẩn hiện. Cứ kéo dài, nhiều nhất 3 tháng. Tôi suy nghĩ thêm, tôi nói, cho tôi 1 ngày. Anh ta nhìn tôi một cái, gật đầu, được. Trở về phòng khách, Tiểu Lộc đóng cửa lại, lập tức ghé tới, sư phụ, có phải người định nhận rồi không? Chưa nói, nhưng đường vân từ kiếp giữa trán Lâm Thành. Ta biết, sư phụ. Tiểu Lộc hạ giọng, người và anh ta có phải có khúc mắc gì không? Tôi ngồi xuống, không trả lời. Ngoài cửa sổ, cành cây già nhà họ Lâm mọc xiên ngang, gió vừa thổi qua đã vang lên xào xạc. Có khúc mắc gì sao? Thế nào mới gọi là khúc mắc? Chẳng qua là tôi đã đặt tất cả con bài của mình lên bàn, rồi thua sạch mà thôi. Sáng sớm hôm sau, Lâm Thành đến gõ cửa phòng tôi, trong tay anh ta xách 2 ly trà. Truyền nhân nhà họ Bạch, không biết cô có uống không? Bích Loa Xuân nhà họ Lâm tự sao, cô nếm thử xem. Tôi không động vào, có việc thì nói việc. Anh ta đặt trà lên bàn, ngồi xuống đối diện. Tôi muốn biết, hôm qua cô nói suy nghĩ thêm, đã nghĩ ra kết quả chưa? Vẫn chưa. Anh ta im lặng một lát. Truyền nhân nhà họ Bạch, tôi có thể hỏi cô một câu không? Hỏi đi. Trước khi vào nhà họ Lâm, cô nói không giải được. Anh ta nhìn thẳng vào tôi, là thật sự không giải được hay là không muốn nhận? Tôi ngước mắt nhìn anh ta, ánh mắt anh ta rất thẳng, không có ý vòng vo. Có khác gì nhau sao? Tôi nói. Có, nếu là không giải được, tôi sẽ nghĩ cách khác. Nếu là không muốn nhận, tôi muốn biết nguyên nhân, xem có thể giải quyết không. Anh Lâm nghĩ chu đáo thật. Bà nội tôi vì mời cô mà quỳ suốt dọc đường. Giọng anh ta bình tĩnh, nhưng đè nén một luồng sức lực. Tôi không thể để bà ấy quỳ vô ích. Tôi nhìn anh ta, không nói gì. Kiếp trước anh ta cũng như vậy, xử lý mọi chuyện chu toàn, suy nghĩ rõ ràng, việc gì cũng có chương pháp. Chỉ là trong những chương pháp ấy, chưa từng tính đến tôi. Truyền nhân nhà họ Bạch, anh ta lại mở lời, tôi đã tra quy củ của nhà họ Bạch. Chuyện đã nhận thì dốc toàn lực đi làm, chuyện không nhận thì không cưỡng cầu.
Nhưng cô đã đến đây, chứng tỏ cô có điều cân nhắc. Cô đang cân nhắc điều gì, có thể nói thẳng không? Tôi cầm ly trà kia lên, uống một ngụm. Là Bích Loa Xuân, pha không tệ, nhiệt độ nước vừa khéo. Anh Lâm, nếu tôi nói với anh, chuyện này tôi có thể giải, nhưng sau khi giải xong, nhà họ Lâm nợ tôi một ân tình, anh tính thế nào? Anh ta không do dự, dễ nói, nhà họ Lâm nhận. Không phải chuyện tiền bạc. Vậy là gì? Là tôi muốn gì, nhà họ Lâm cho cái đó, tôi nói, không bàn điều kiện, không giảm bớt. Lâm Thành nhìn chằm chằm tôi, nghiêm túc suy nghĩ vài giây. Có thể, nhưng tôi cần biết đại khái cô muốn gì. Bây giờ chưa biết, tôi nói, đợi chuyện thành rồi nói. Anh ta nhíu mày, như vậy không công bằng. Làm giao dịch làm gì có chuyện hoàn toàn công bằng. Nếu anh Lâm không yên tâm, chuyện này cứ xem như tôi chưa từng đến. Anh ta im lặng một lát, gió ngoài cửa sổ thổi vào, làm nước trà trên bàn gợn một vòng sóng. Được, anh ta nói, tôi đồng ý với cô. Tôi đặt chén trà xuống. Vậy tối nay giờ tí, chuẩn bị sẵn ra phả nhà họ Lâm và một ngọn đèn chứng minh, tôi đến chính đường. Lâm Thành đứng dậy, cần tôi phối hợp gì? Đến lúc đó tôi nói, anh làm theo. Còn một chuyện nữa. Chuyện gì? Cô Khương Vãn đó, tôi nói, tối nay đừng để cô ta đến gần chính đường. Biểu cảm của Lâm Thành hơi khựng lại. Cô biết cô ấy? Không biết, nhưng trên người cô ta có chút đồ không sạch sẽ, đến gần sẽ làm hỏng việc. Anh ta nhìn tôi một giây, không hỏi tiếp, gật đầu. Được. Anh ta đi tới cửa, dừng lại một chút rồi quay đầu. Truyền nhân nhà họ Bạch, quý danh của cô là gì? Bạch, tôi nói, Bạch Lộc. Khóe miệng anh ta khẽ động, như muốn cười nhưng lại nhịn xuống. Bạch Lộc, tên hay. Cửa đóng lại. Tiểu Lộc từ sau bình phong thò đầu ra. Sư phụ, vừa rồi người nói trên người Khương Vãn có thứ gì đó, là thật sao? Thật. Thứ gì? Đồ của rắn. Tôi nói, không phải con rắn của nhà họ Lâm, mà là một con khác. Tiểu Lộc hít ngực một hơi. Vậy cô ta là? Vẫn chưa chắc. Tôi nói, tối nay xem rồi tính. Tiểu Lộc nuốt nước bọt. Sư phụ, có phải người đã sớm biết chuyện nhà họ Lâm không đơn giản như vậy không? Tôi không trả lời. Kiếp trước đến lúc chết tôi cũng không hiểu, đêm Tô Tiểu Uyển mất tích, rõ ràng yêu xà nhà họ Lâm đã bị trấn áp, vì sao phản phệ vẫn kéo tới? Kiếp này, tôi phải tìm ra câu trả lời ấy. Giờ tí, chính đường nhà họ Lâm, đèn chứng minh cháy sáng, chiếu cả căn phòng lúc sáng lúc tối. Gia phả được mở ra trên bàn thờ, tên các đời tổ tiên nhà họ Lâm dày đặc, kéo dài đến đời của Lâm Thành. Tôi đứng giữa chính đường, Lâm Thành đứng bên trái tôi, làm theo lời tôi nói, lòng bàn tay ngửa lên, giữa lòng bàn tay được vẽ một đạo phù dẫn máu bằng chu sa. Đợi đã, tôi nói, trước khi con rắn kia xuất hiện, bất kể nghe thấy gì, nhìn thấy gì, cũng không được động. Biết rồi, tôi không dọa anh, nó nhận huyết mạch nhà họ Lâm, anh vừa động, oán khí của nó sẽ trút lên người anh, tôi không cản nổi. Anh ta nhìn tôi một cái, cô từng cản rồi. Tôi khựng lại, cản rồi. Anh ta không hỏi nữa, gật đầu. Tôi nhắm mắt, bấm quyết, trầm giọng mở lời, liệt tổ liệt tông nhà họ Lâm nghe đây, truyền nhân nhà họ Bạch là Bạch Lộc hôm nay đến cửa, dẫn oan hồn ra khỏi đất, kết thúc món nợ cũ này. Dứt lời, dưới đất truyền đến một tiếng động trầm đục. Ngọn lửa của đèn chứng minh đột nhiên ép xuống, gần như dán sát tim đèn, nhiệt độ trong cả căn phòng đột ngột hạ xuống. Lâm Thành không động, nhưng tôi cảm nhận được hơi thở của anh ta trở nên rất nhẹ, gạch nền bắt đầu rung lên rất khẽ. Sau đó, một luồng xương trắng rỉ ra từ khe đất, từ từ tụ lại, càng lúc càng đậm, càng lúc càng rõ, là một con rắn trắng. Toàn thân trắng như tuyết, đôi mắt là một cặp đồng tử dọc màu vàng, nhìn chằm chằm Lâm Thành, không hề động đậy. Oán khí của nó nặng hơn tôi tưởng. Mấy chục năm rồi, bị đè trong bóng tối, không ánh sáng, không âm thanh, chỉ có hận. Nhà họ Lâm nợ ngươi, tôi mở lời, hôm nay trước mặt tổ tiên, do dòng chính nhà họ Lâm tự miệng nhận lỗi, ngươi nghe cho rõ. Rắn trắng chuyển ánh mắt sang tôi, trong đôi đồng tử dọc màu vàng, như có thứ gì đó đang lưu động. Tôi nghiêng đầu nhìn Lâm Thành, nói. Anh ta hít sâu một hơi, tổ tiên nhà họ Lâm có lỗi với ngươi, chuyện năm xưa là lỗi của nhà họ Lâm. Lâm Thành, thay liệt tổ liệt tông nhà họ Lâm nhận lỗi với ngươi. Rắn trắng nhìn chằm chằm anh ta, im lặng rất lâu. Sau đó, nó chậm rãi cúi đầu, đặt đầu xuống đất, oán khí bắt đầu tan đi. Tôi thở phào, vừa định mở lời kết thúc, ngoài cửa đột nhiên truyền đến tiếng động, là tiếng bước chân. Sắc mặt tôi thay đổi. Ai? Cửa bị đẩy ra, là Khương Vãn. Cô ta đứng ở cửa, sắc mặt trắng bệch, môi run rẩy, nhưng đôi mắt lại nhìn thẳng vào con rắn trắng kia, bên trong có một thứ cảm xúc không thể nói rõ. Rắn trắng bỗng ngẩng đầu, đôi đồng tử dọc màu vàng trong khoảnh khắc nhìn thấy Khương Vãn đã từ bình tĩnh chuyển thành giận dữ. Nó phát ra một tiếng rít chói tai, cả thân rắn bay vọt lên, lao thẳng về phía Khương Vãn. Khương Vãn, Lâm Thành theo bản năng lao ra. Tôi buột miệng, đừng động, nhưng đã không kịp nữa. Rắn trắng đổi hướng, oán khí trong nháy mắt chảy ngược. Đường vân tử kiếp giữa trán Lâm Thành đột nhiên sáng lên, sắc máu chói mắt. Tôi lao tới, dùng thuật chấn rắn của nhà họ Bạch cưỡng ép chặn luồng oán khí đó lại, dồn nó vào cơ thể mình. Giống như có người dùng một thanh sắt nung đỏ đâm thẳng vào lồng ngực. Tôi cắn chặt răng, không phát ra tiếng. Con rắn bị tôi trấn áp, rơi trở lại mặt đất, cuộn mình lại, không nhúc nhích. Lâm Thành đỡ Khương Vãn, quay đầu lại, thấy tôi quỳ một gối trên đất, sắc mặt trắng bệch.
Bạch Lộc. Không sao, tôi chống tay đứng dậy, giọng vẫn xem như vững, rắn đã chấn được rồi. Cô bị thương, chuyện nhỏ. Anh ta buông Khương Vãn ra, đi về phía tôi 2 bước. Tôi đã dặn cô ấy không được đến. Không trách anh, tôi ngắt lời, là tôi không ngờ cô ta sẽ tự mình đến. Tôi cúi đầu nhìn lòng bàn tay mình, phù chu sa đã bị luồng oán khí kia đánh tan, trong lòng bàn tay bị đốt ra một vết đỏ. Lâm Thành đi tới trước mặt tôi, cúi đầu nhìn tay tôi, mày nhíu chặt, có nghiêm trọng không? Tôi nói không sao, tôi rút tay về, nhưng chuyện này tối nay vẫn chưa làm xong. Vì sao? Bởi vì Khương Vãn không phải người bình thường. Sắc mặt Lâm Thành thay đổi, thứ trên người cô ta và con rắn dưới đất kia cùng một mạch. Tôi nói, anh Lâm, anh biết cô ta là người thế nào không? Anh ta nhìn chằm chằm tôi, im lặng rất lâu rồi mới mở miệng. Cô ấy là người cùng tôi lớn lên từ nhỏ, tôi tưởng tôi hiểu cô ấy. Vậy bây giờ anh còn nghĩ như vậy không? Lâm Thành không trả lời, anh ta quay đầu nhìn Khương Vãn đang đứng ở cửa. Không biết từ lúc nào, trên mặt Khương Vãn đã xuất hiện một biểu cảm khác. Không phải sợ hãi, không phải hoảng loạn, là cười. Nụ cười đó chỉ xuất hiện trong một khoảnh khắc. Sau đó mặt Khương Vãn lập tức sụp xuống, cô ta ôm ngực, mềm nhũn ngã vào khung cửa. Anh Thành, em chóng mặt quá. Lâm Thành theo bản năng đưa tay đỡ cô ta. Tôi đứng nguyên tại chỗ, nhìn cảnh này, không nói gì. Kiếp trước cũng như vậy. Mỗi lần đến thời điểm then chốt, Khương Vãn sẽ đột nhiên ngất, đột nhiên khóc, đột nhiên không khỏe. Sau đó Lâm Thành sẽ xoay người, đặt toàn bộ sự chú ý lên người cô ta. Bạch Lộc. Lâm Thành đỡ Khương Vãn, nhưng lại quay đầu nhìn tôi. Cô nói trên người cô ấy có thứ gì đó, là thứ gì? Bây giờ không phải lúc nói chuyện này, tôi nói, trước tiên đưa cô ta ra khỏi chính đường. Vì sao? Bởi vì con rắn kia vẫn chưa hoàn toàn yên ổn, cô ta còn ở lại, công sức vừa rồi của tôi sẽ uổng phí. Lâm Thành nhíu mày, không hỏi thêm nữa, đỡ Khương Vãn đi ra ngoài. Khi Khương Vãn đi ngang qua tôi, cô ta nghiêng đầu, nhẹ nhàng nhìn tôi một cái. Ánh mắt ấy đã không còn ý cười nữa, thay vào đó là một thứ tôi không nói rõ được. Giống như đang đánh giá, lại giống như cảnh giác. Tôi không tránh, cứ đối mắt với cô ta như vậy một giây. Cô ta là người rời mắt trước. Tiểu Lộc ghé tới, sư phụ, con rắn đó. Trước tiên ổn định nó, đợi ta quay lại. Tôi đi theo ra khỏi chính đường, đứng lại dưới hành lang. Lâm Thành đặt Khương Vãn ngồi lên chiếc ghế bên hành lang, xoay người đi lại. Bây giờ có thể nói chưa? Trên người cô ta có hơi thở của rắn. Tôi nói, không phải rắn bình thường, mà là thứ cùng nguồn với con rắn nằm dưới đất nhà họ Lâm. Lâm Thành nhìn chằm chằm tôi, ý là gì? Ý là mối oan nhà họ Lâm có thể không chỉ đơn giản là chuyện năm xưa đè rắn, có người đứng sau đẩy thêm một tay. Ai? Tôi không lập tức trả lời. Tôi nhìn Khương Vãn đang ngồi bên hành lang, cô ta cúi đầu, các ngón tay xoắn lại với nhau, trông yếu ớt vô cùng, nhưng tôi chú ý thấy tay cô ta khẽ động, đang nghe. Vẫn chưa chắc, tôi nói, cần thời gian điều tra. Lâm Thành nhìn theo ánh mắt tôi, rồi lại nhìn tôi, cô đang nói Khương Vãn. Tôi nói là vẫn chưa chắc. Bạch Lộc, giọng anh ta ép thấp, Khương Vãn từ nhỏ đã lớn lên cùng tôi, nếu cô ấy có vấn đề, tôi không thể nào không phát hiện chút nào. Tôi nhìn anh ta, anh Lâm, anh cảm thấy mình hiểu một người và việc anh thật sự hiểu một người là cùng một chuyện sao? Anh ta im lặng, tôi nói lại lần nữa, vẫn chưa chắc, đợi tôi điều tra rõ rồi nói, chuyện tối nay dừng ở đây trước. Sáng mai tôi cần đến mộ tổ nhà họ Lâm một chuyến. Vì sao? Bởi vì nơi con rắn đó ban đầu bị trấn áp không chỉ là dưới tổ trạch, gốc rễ của nó ở bên mộ tổ. Lâm Thành gật đầu, tôi đi cùng cô. Không cần, tôi tự đi là được. Tôi đi cùng cô, anh ta lặp lại, giọng không có chỗ thương lượng, chuyện của nhà họ Lâm, tôi không thể để cô một mình gánh. Tôi nhìn anh ta, câu này, kiếp trước anh ta cũng từng nói, khi đó tôi đã tin, tùy anh, sáng mai, đừng dẫn người thừa theo. Tôi xoay người trở về chính đường, sau lưng vang lên giọng anh ta, Bạch Lộc, tôi dừng lại, không quay đầu, tối nay, cảm ơn cô. Tôi không nói gì, đẩy cửa chính đường ra, đèn trường minh vẫn sáng, con rắn trắng kia cuộn mình trước bàn thờ, yên lặng, đôi đồng tử dọc màu vàng nhìn tôi, giống như một đầm nước sâu. Tôi ngồi xổm trước mặt nó, để ngươi chịu oan rồi, chờ thêm chút nữa. Nó nhẹ nhàng vẫy đuôi. Tiểu Lộc từ trong góc đi ra, sư phụ, vừa rồi nó cứ nhìn chằm chằm ra cửa. Ta biết, tôi nói, nó nhận ra rồi. Nhận ra cái gì? Tôi đưa tay ra, dừng trước mặt nó tựa đầu tới, cọ nhẹ vào lòng bàn tay tôi, nhận ra kẻ đã hại nó. Sáng sớm hôm sau, trời vừa tờ mờ sáng, Lâm Thành đã đứng đợi trong sân. Anh ta thay một bộ đồ màu nhạt, trong tay cầm ra phải nhà họ Lâm, thấy tôi đi ra thì gật đầu, đi thôi. Trên đường không nói mấy câu, mộ tổ nhà họ Lâm nằm trên núi ngoài thành, đi gần 1 canh giờ. Đường núi không dễ đi, Lâm Thành đi phía trước, thỉnh thoảng quay lại xác nhận tôi có theo kịp không. Đến một đoạn dốc, anh ta dừng lại, đưa tay ra, tôi nhìn thoáng qua, không nhận, tự mình vị thân cây bên cạnh trèo lên. Anh ta thu tay lại, không nói gì. Mộ tổ nằm trong một rừng thông lưng chừng núi, bia mộ bằng đá xanh, rêu bám hơn nửa. Tôi dừng trước bia mộ của đời tổ tiên sớm nhất nhà họ Lâm, khí tức dưới đất nơi này là nặng nhất. Trước khi nhà họ Lâm các anh sửa tổ trạch, chỗ này từng bị động qua chưa, tôi hỏi. Chưa, nơi này luôn do người già trong tộc trông coi, bình thường không cho người ngoài vào.
Vậy trước khi sửa tổ trạch 3 năm trước, có ai từng một mình lên núi không? Lâm Thành im lặng một lát. Ai? Khương Vãn. Cô ấy nói đến tảo mộ cho ông nội tôi không nghĩ nhiều. Tôi ngồi xổm xuống, đặt tay lên mặt đất. Dưới đất có một luồng khí rất nhỏ, giống như một sợi dây, kéo dài từ đây thẳng về hướng tổ trạch. Anh Lâm, chuyện sửa tổ trạch nhà họ Lâm là chủ ý của ai? Là Khương Vãn đề cập trước. Cô ấy nói nhà cổ lâu năm không tu sửa, sợ xảy ra nguy hiểm, khuyên tôi rất lâu. Khi đó tôi cảm thấy cô ấy có ý tốt. Đội thợ sửa chữa là ai tìm? Cũng là cô ấy giúp liên hệ, nói là người quen của cô ấy, tay nghề tốt. Tôi đứng dậy, phủi tay, xoay người nhìn anh ta. Sắc mặt anh ta đã không còn tốt nữa. Anh Lâm, bây giờ anh còn cảm thấy mình hiểu cô ta không? Lâm Thành không nói gì. Anh ta nhìn chằm chằm tấm bia mộ kia, ánh mắt rất phức tạp. Cô ấy từ nhỏ đã đi theo tôi, anh ta nói, giọng rất thấp. Khi ông nội tôi mất, cô ấy khóc còn dữ hơn tôi. Tôi luôn cho rằng cô ấy thật lòng xem nhà họ Lâm là nhà mình. Tôi nhìn anh ta, không tiếp lời. Có vài lời không cần tôi nói, tự anh ta sẽ nghĩ rõ. Sợi dây đó, tôi nói, là có người cố ý dẫn ra, dẫn rắn trắng từ dưới đất lên, rồi dẫn oán khí của nó vào huyết mạch nhà họ Lâm. Đây không phải chuyện người bình thường làm được. Khương Vãn có bản lĩnh này sao? Tự cô ta thì không, nhưng có người cho cô ta mượn. Ai? Anh có biết gia thế của cô ta thế nào không? Lâm Thành nhíu mày. Gia đình cô ấy không có gì đặc biệt, cha mẹ đều là người bình thường, mất từ rất sớm. Là bà nội tôi đón cô ấy về nuôi cùng. Cha mẹ cô ta mất thế nào? Tai nạn, hình như là xảy ra chuyện trong núi, cụ thể tôi không hỏi kỹ. Chuyện xảy ra khi nào? Khi chúng tôi khoảng 6-7 tuổi. Tôi tính nhẩm trong lòng, chung với thời điểm người đầu tiên của nhà họ Lâm xảy ra chuyện. Anh Lâm, anh có từng nghĩ chuyện bà nội anh đón Khương Vãn về là do ai đề nghị không? Lâm Thành đột nhiên ngẩng đầu nhìn tôi. Không phải bà nội anh tự quyết. Tôi nói, tôi đoán là có người nói với bà anh rằng đón đứa bé này về, nhà họ Lâm sẽ được bình an. Tay anh ta siết chặt. Cô nói, Khương Vãn là bị người ta đưa vào. Bản thân cô ta chưa chắc đã biết, nhưng người đưa cô ta vào thì biết. Gió trong rừng thông thổi lá cây vang ào ào. Lâm Thành đứng đó rất lâu không nói. Vậy bà nội tôi? Lão phu nhân không sao, bà ấy bị lừa thôi. Anh ta thở ra một hơi thật dài. Bạch Lộc, từ khi vào nhà họ Lâm, có phải cô đã biết những chuyện này rồi không? Không, tôi chỉ nhìn thấy một số thứ, rồi từ từ ghép lại. Cô nhìn thấy gì? Đường vân tử kiếp giữa trán anh, tôi nói, và hơi thở của rắn trên người Khương Vãn. Lâm Thành im lặng một lát. Giữa trán tôi có gì? Đường vân tử kiếp là dấu vết con rắn trắng kia để lại. Người khác không nhìn thấy, nhưng tôi nhìn thấy. Nghiêm trọng không? Tôi nhìn anh ta. Nếu không xử lý, 3 tháng. 3 tháng là có ý gì? Trong vòng 3 tháng, anh sẽ chết. Rừng thông im lặng trong thoáng chốc. Sau đó Lâm Thành khẽ cười một tiếng. Cô nói chuyện thẳng thật. Nói thừa không có ích, cho nên chuyện này tôi bắt buộc phải nhận. Không phải vì nhà họ Lâm, mà vì đường vân tử kiếp đó. Anh ta nhìn tôi, trong mắt có thứ gì đó dao động. Vì sao? Bởi vì tôi đã nhìn thấy, thì không thể xem như chưa thấy. Đây là lời thật, nhưng cũng chỉ là một nửa sự thật. Nửa còn lại, tôi không nói. Trên đường xuống núi, Lâm Thành đột nhiên mở miệng. Bạch Lộc, cô nói hơi thở của rắn trên người Khương Vãn là được người khác cho mượn. Người đó là ai? Vẫn đang điều tra, nhưng có một hướng. Hướng gì? Con rắn trắng tổ tiên nhà họ Lâm cứu được kia, trước khi bị đè xuống, có để lại thứ gì không? Lâm Thành nghĩ một lát. Trong gia phả có ghi một đoạn, nói trước khi lão thái gia Lâm Trung đã giao một miếng ngọc cho con trưởng, nói là do con rắn ấy để lại, dặn nhà họ Lâm phải bảo quản cẩn thận. Miếng ngọc đó bây giờ ở đâu? Không biết, trong gia phả chỉ ghi một câu đó, sau này không nhắc nữa, chắc là truyền qua truyền lại rồi bị mất. Không mất, là bị người ta lấy đi. Bước chân Lâm Thành khựng lại. Sao cô biết? Bởi vì miếng ngọc đó chính là nguyên nhân khiến có người có thể cho Khương Vãn mượn hơi thở của rắn. Đó là vật đính ước mà rắn trắng tự nguyện để lại, bên trong có đạo hạnh ngàn năm của nó. Ai cầm nó, người đó có thể điều động một phần sức mạnh của nó. Cho nên có người cầm miếng ngọc đó, đưa Khương Vãn vào nhà họ Lâm, mượn oán khí của rắn trắng từng chút một gặm mòn huyết mạch nhà họ Lâm. Người nhà họ Lâm tưởng là rắn trắng tác quái, thật ra là có người mượn dao giết người. Lâm Thành dừng lại, xoay người nhìn tôi. Mượn dao giết người, mục đích là gì? Nhà họ Lâm có thứ gì đáng để người ta tốn công tốn sức như vậy? Anh ta nhíu mày. Nhà họ Lâm chỉ là một thế gia bình thường ở Giang Nam, làm chút buôn bán, không có gì đặc biệt. Nghĩ kỹ đi, thứ thật sự đáng giá của nhà họ Lâm không phải tiền. Anh ta im lặng một lát, bỗng ngẩng đầu. Tổ trạch. Đúng, mảnh đất tổ trạch nhà họ Lâm có phong thủy cực tốt, là một vùng đất tụ khí. 3 đời nhà họ Lâm đoàn mệnh, đợi đến khi huyết mạch nhà họ Lâm đứt đoạn, mảnh đất đó sẽ thành đất vô chủ, sau đó người kia có thể lấy nó đi. Nhà họ Lâm chúng tôi đã bị người ta nhắm tới. Giọng Lâm Thành trầm xuống. Từ đời ông nội anh đã bắt đầu rồi, một ván cờ được bày rất lâu. Tôi không giục anh ta, những chuyện này cần thời gian để tiêu hóa. Đi đến chân núi, anh ta đột nhiên mở miệng. Bạch Lộc, tôi có thể hỏi cô một chuyện không? Hỏi đi. Cô nói nhìn thấy đường vân tử kiếp thì không thể xem như không thấy.
nhưng trước khi vào nhà họ Lâm hôm qua, rõ ràng cô nói không giải được, vậy vì sao cô đổi ý? Tôi đi phía trước, không quay đầu, bởi vì hôm qua tôi vẫn chưa chắc, hôm nay đã chắc rồi. Chắc điều gì? Chắc có đáng hay không? Bây giờ chắc rồi, đáng. Sau lưng yên lặng một lát, sau đó anh ta nói, cảm ơn cô. Không cần cảm ơn, tìm miếng ngọc đó ra mới là chuyện chính. Trở về tổ trạch, lão phu nhân đã chờ trong sân, thấy chúng tôi trở về, bà vội đi tới. Thế nào rồi? Lão phu nhân, tôi nói, tôi cần hỏi bà một chuyện. Cô cứ nói. Miếng ngọc tổ tiên nhà họ Lâm để lại, lần cuối cùng có người nhắc đến là khi nào? Lão phu nhân ngẩn ra, sao cô biết miếng ngọc đó? Trong gia phả có ghi, miếng ngọc đó bây giờ ở đâu? Biểu cảm của lão phu nhân trở nên phức tạp. Miếng ngọc đó 3 năm trước đã không thấy nữa. Chính là khoảng thời gian trước sau khi sửa tổ trạch, tôi từng tìm nhưng không thấy, tưởng là khi dọn dẹp đồ đạc đã làm mất. Không phải mất, là bị người ta lấy đi. Sắc mặt lão phu nhân thay đổi. Ai? Tôi không lập tức trả lời. Trong sân, Khương Vãn đang ngồi dưới hành lang phơi nắng, trong tay ôm một tách trà, thần thái lười biếng. Cô ta cảm nhận được ánh mắt tôi, ngẩng đầu lên, mỉm cười với tôi, ngọt ngào, vô hại, giống hệt ngày đầu tiên tôi quen cô ta. Lão phu nhân, miếng ngọc đó, tôi cần tìm lại. Tìm lại rồi có thể thế nào? Có thể cắt đứt sợi dây này, cũng có thể khiến mối oan của nhà họ Lâm hoàn toàn kết thúc. Lão phu nhân nặng nề gật đầu. Truyền nhân nhà họ Bạch, cô nói phải làm thế nào, nhà họ Lâm chúng tôi nhất định dốc toàn lực phối hợp. Tôi thu hồi ánh mắt khỏi Khương Vãn, trước tiên điều tra rõ miếng ngọc đó bây giờ ở trong tay ai. Tôi tự nhốt mình trong phòng khách, tra suốt một buổi chiều. Nhà họ Bạch có một môn công phu gọi là quan khí, không cần ra ngoài, chỉ cần một bát nước trong, một nén hương là có thể lần theo nguồn gốc khí tức truy ngược lên trên. Trên mặt nước hiện ra hình ảnh mơ hồ, một đôi tay đang nâng một miếng ngọc trắng ô nhuận, trên miếng ngọc có những đường vân nhỏ, là hình một con rắn cuộn mình. Đôi tay kia được chăm sóc rất tốt, móng tay cắt tỉa gọn gàng, trên cổ tay đeo một chuỗi vòng san hô đỏ. Tôi đã từng thấy chuỗi vòng ấy, hôm qua Khương Vãn đeo nó. Tôi mở mắt, đẩy bát nước sang một bên. Tiểu Lộc đứng cạnh tôi. Sư phụ, nhìn ra chưa? Nhìn ra rồi, ngọc ở trong tay Khương Vãn. Vậy bây giờ làm sao? Đi tìm Lâm Thành, có chuyện cần nói với anh ta. Lâm Thành ở thư phòng, thấy tôi vào, anh ta đặt đồ trong tay xuống. Điều tra được rồi. Điều tra được rồi, ngọc ở chỗ Khương Vãn. Biểu cảm trên mặt anh ta không thay đổi quá nhiều, chỉ im lặng một lát. Cô chắc chứ? Chắc, nhưng trước khi anh quyết định làm thế nào, tôi cần nói rõ với anh một chuyện. Nói đi. Bản thân Khương Vãn chưa chắc là chủ mưu. Cô ta có thể chỉ là một quân cờ bị người ta lợi dụng, từ nhỏ đã được sắp đặt sẵn. Cô ta chưa chắc đã biết sự thật. Lâm Thành nhìn chằm chằm tôi. Cô đang nói đỡ cho cô ấy? Không, tôi đang nói với anh rằng chuyện này không thể chỉ nhắm vào cô ta, phải tìm ra kẻ thật sự xem cô ta là quân cờ. Người đó là ai? Hiện tại tôi chỉ biết đó là một người hiểu thuật rắn, hơn nữa còn có thù cũ với nhà họ Lâm, không phải nhất thời nảy ý, mà là đã mưu tính từ lâu. Thù cũ? Nhà họ Lâm có thù cũ với ai? Chuyện này phải hỏi chính anh. Mấy đời nhà họ Lâm các anh có từng đắc tội với người biết thuật pháp nào không? Lâm Thành nghĩ rất lâu, lắc đầu. Không có, ít nhất trong phạm vi tôi biết thì không. Vậy phải tìm từ chỗ xa hơn, có thể là đời ông nội anh, thậm chí sớm hơn nữa. Tìm thế nào? Gia phả, tôi cần đọc gia phả từ đầu một lượt. Lâm Thành đứng dậy, tôi đi lấy. Anh ta đi đến giá sách, lấy ra một chiếc hộp gỗ từ trong cùng, đặt trước mặt tôi. Đây là gia phả hoàn chỉnh của nhà họ Lâm, bắt đầu ghi từ đời khai cơ lập nghiệp, đã mấy trăm năm rồi. Tôi mở hộp gỗ, lấy quyển sách đã ố vàng ra, lật đến mấy trang đầu tiên, ghi chép về sự tích của tổ tiên khai cơ nhà họ Lâm. Chữ viết ngay ngắn, nhưng có vài chỗ bị người ta cố ý gạch bỏ, không nhìn rõ ban đầu viết gì. Chỗ này, ai gạch? Lâm Thành ghé lại nhìn, không biết, khi tôi còn nhỏ đã như vậy rồi, tôi tưởng là lâu năm nên hư hại. Không phải hư hại, là do người làm. Mấy dòng bị gạch này có thể chính là đáp án chúng ta cần tìm. Tôi đặt gia phả bên cửa sổ, soi ngược sáng cẩn thận phân biệt, mực chồng lên mực, không nhìn rõ, nhưng nhà họ Bạch có cách. Tôi lấy từ trong túi vải tùy thân ra một lọ nước thuốc nhỏ, dùng bút lông chấm vào, nhẹ nhàng quét lên mấy dòng chữ kia. Một lát sau, chữ viết bị gạch bỏ dần dần hiện ra. Lâm Thành đứng bên cạnh, cúi người nhìn, viết gì? Tôi đọc từng chữ, khai cơ tổ Lâm Hoài Viễn, lúc trẻ từng vào xà cốc tu hành, được trưởng lão xà tộc ban thuật. Sau đó rời cốc lập môn hộ khác, bị xà tộc xem là phản đồ, trục xuất khỏi sư môn, đời đời kiếp kiếp không được qua lại. Đọc đến đây, tôi dừng lại. Lâm Thành im lặng. Xà cốc là nơi tu hành của xà tộc. Tổ tiên khai cơ nhà họ Lâm năm đó từ nơi đó đi ra, mang theo thuật pháp của xà tộc, nhưng lại không ở lại. Cho nên, anh ta nói, mối thù này là kết từ lúc đó. Đúng, mấy trăm năm rồi. Mấy trăm năm, anh ta cười khổ một tiếng. Vậy nhà họ Lâm chúng tôi ngay từ đầu đã không có khả năng thắng. Có, nếu không nhà họ Lâm các anh đã không chống đỡ được đến bây giờ. Anh ta nhìn tôi. Nhà họ Lâm chống đỡ được lâu như vậy là bởi vì con rắn trắng kia vẫn luôn bảo vệ các anh.
Nó tự nguyện ở lại, không phải bị ép. Nó xem nhà họ Lâm là nhà, cho nên bị đè mấy chục năm rồi mà vẫn chưa thật sự hại người. Vậy bây giờ phía Xà Cốc đại khái đã phát hiện rắn trắng vẫn còn sống, cho nên mới mượn quân cờ Khương Vãn này, muốn triệt để kết thúc chuyện này. Lâm Thành dựa vào lưng ghế, im lặng rất lâu. Bạch Lộc, cô nói những chuyện này là muốn nói với tôi rằng chuyện này phiền phức hơn tôi tưởng rất nhiều. Đúng, anh cần biết tình hình thật sự. Vậy cô còn nhận không? Tôi khép ra phả lại, đặt về hộp gỗ. Nhận, nhưng tôi cần anh hoàn toàn phối hợp với tôi, không được giấu giếm bất cứ điều gì. Được. Còn một chuyện nữa, bên Khương Vãn tạm thời đừng đánh động cô ta. Lâm Thành gật đầu, tôi hiểu. Tôi đứng dậy, tôi về sắp xếp trước. Tối nay anh tìm một lý do, bảo Khương Vãn tháo chuỗi vòng tay đó ra. Cô ấy chưa chắc chịu, chuỗi vòng tay đó cô ấy chưa bao giờ rời khỏi người. Cho nên cần anh nghĩ cách, chỉ cần vòng tay rời khỏi người cô ta, liên kết giữa Ngọc và cô ta sẽ bị cắt đứt, cô ta sẽ chỉ là một người bình thường. Sau đó thì sao? Sau đó chúng ta mới biết được rốt cuộc cô ta có biết mình đang làm gì hay không. Tôi đi đến cửa, Lâm Thành ở sau lưng lên tiếng, Bạch Lộc. Tôi dừng lại. Nếu cô ấy biết, anh ta nói, giọng rất thấp, tôi nên làm thế nào? Tôi không quay đầu, đó là chuyện của anh, không phải chuyện tôi nên thay anh quyết định. Tối hôm đó, Lâm Thành tìm một lý do gọi Khương Vãn ra nói chuyện. Tôi đứng trong bóng tối của hành lang, nhìn từ xa, bọn họ đứng dưới gốc cây già trong sân, nói chuyện rất lâu. Tôi không nhìn rõ biểu cảm của Khương Vãn, nhưng có thể nhìn thấy tay cô ta vẫn luôn che chở chuỗi vòng trên cổ tay, không hề buông ra. Cuối cùng, Lâm Thành đưa tay, lấy chuỗi vòng đó khỏi cổ tay cô ta. Khương Vãn ngẩn ra một chút, không phản kháng. Lâm Thành cầm chuỗi vòng trong tay, xoay người đi về. Khi đi ngang qua tôi, anh ta đưa chuỗi vòng cho tôi, cầm lấy. Tôi nhận lấy, lòng bàn tay lập tức nhói đau. Hơi thở của rắn rất nồng, giống như có một thứ sống đang cuộn mình bên trong. Cô ta nói sao tôi hỏi. Cô ấy nói đó là di vật mẹ để lại cho cô ấy, bảo tôi giữ gìn cẩn thận. Chỉ vậy thôi. Chỉ vậy thôi, cô ấy hình như thật sự không biết thứ này có vấn đề. Tôi bỏ chuỗi vòng vào một chiếc bình sứ nhỏ, đậy nắp lại. Hơi thở của rắn lập tức bị ép xuống. Vậy thì tốt, tôi nói. Cô ấy thật sự chỉ là quân cờ. Hiện tại xem ra là vậy, nhưng quân cờ không có nghĩa là không nguy hiểm. Hơi thở của rắn đã thấm vào người cô ta nhiều năm như vậy, thứ trong cơ thể cô ta không thể một lúc là làm sạch hết được. Có thể làm sạch không? Có, nhưng cần thời gian. Lâm Thành gật đầu, không nói thêm nữa. Gió đêm thổi lá cây trong sân vang xào xạc. Tôi cúi đầu nhìn chiếc bình sứ trong tay. Lâm Thành, tôi nói, đây là lần đầu tiên tôi trực tiếp gọi tên anh ta, không thêm chữ anh. Bên Xà Cốc sớm muộn gì cũng sẽ có động tĩnh, anh chuẩn bị xong chưa? Anh ta ngẩn ra, đại khái không ngờ tôi lại gọi anh ta như vậy. Chuẩn bị rồi. Cô nói phải làm thế nào? Tôi phối hợp. Không phải phối hợp, là cùng nhau. Anh ta nhìn tôi, có khác gì sao? Có, phối hợp là anh nghe tôi, cùng nhau là chúng ta đều phải gánh rủi ro. Anh ta im lặng một lát, tôi không sợ gánh rủi ro. Tôi biết, nhưng tôi muốn anh hiểu rõ, những chuyện tiếp theo có thể còn khó hơn anh tưởng. Xà Cốc không phải nơi dễ chọc, một mình tôi chưa chắc gánh hết được. Cho nên cô cần tôi, anh ta nói. Đúng, anh ta cười một chút. Được, tôi ở đây. Tôi thu hồi ánh mắt, ngẩng đầu nhìn sắc trời. Mặt trăng bị mây che khuất, cả sân tối đến mức rất triệt để. Tối nay, con rắn trắng kia sẽ xuất hiện. Vì sao? Bởi vì vòng tay đã rời khỏi Khương Vãn, phía Xà Cốc sẽ phát hiện. Chúng sẽ đến xác nhận tình hình. Sau đó chính là lúc chúng ta chính thức chào hỏi Xà Cốc. Lâm Thành siết nắm tay, tôi đi thay quần áo. Đợi đã, tôi gọi anh ta lại. Anh ta quay đầu, tối nay bất kể xảy ra chuyện gì, không được rời khỏi tôi quá 3 bước. Anh ta nhìn tôi, trong mắt có thứ gì đó chợt lóe qua. Được, anh ta xoay người vào phòng. Tiểu Lộc từ trong bóng tối chui ra. Sư phụ, câu vừa rồi của người là để bảo vệ anh ta đúng không? Đúng, tôi nói, trên người anh ta vẫn còn đường vân tử kiếp, ở nơi hơi thở của rắn nặng sẽ dễ bị xung kích. Chỉ vì vậy thôi sao? Chỉ vì vậy thôi, con đến chính đường thắp đèn Trường Minh lên, tối nay cần dùng. Tiểu Lộc muốn nói lại thôi, cuối cùng không nói gì, xoay người đi. Tôi đứng trong sân, nắm chiếc bình sứ nhỏ kia, nhắm mắt lại. Kiếp trước, thời điểm này tôi đã một mình gánh qua. Gánh xong, Lâm Thành nói tôi giỏi, nói tôi một mình cũng sống tốt, rồi xoay người đi tìm Khương Vãn. Kiếp này, tôi không định một mình gánh nữa, không phải vì tôi không gánh nổi, mà vì có vài món nợ nên để người cần trả cùng trả. Tôi và Lâm Thành liếc nhìn nhau, đồng thời chạy về phía chính đường. Phòng của lão phu nhân nằm ở nội viện phía sau chính đường. Đẩy cửa ra, lão phu nhân nằm trên giường, sắc mặt xám trắng, hơi thở rất nông. Lão quản gia đứng bên giường, thấy chúng tôi bước vào, thần sắc không hề hoảng loạn, ngược lại là một sự bình tĩnh giống như đã đợi rất lâu, cuối cùng cũng đợi được. Tôi dừng bước, Lâm Thành không chú ý, trực tiếp lao tới bên giường. Bà nội sao vậy? Bà ấy không sao, tôi mở lời, chỉ là khí tức bị phong lại, không tỉnh được, nhưng không chết. Lâm Thành đột ngột quay đầu, cô nói gì? Là tôi làm, lão quản gia mở miệng, giọng bình tĩnh đến lạ. Lão phu nhân, xin lỗi.
Sắc mặt Lâm Thành đột ngột thay đổi. Bác Trần. Lâm Thành, tôi ngăn anh ta lại, đừng kích động. Lão quản gia xoay người nhìn tôi, truyền nhân nhà họ Bạch, cô lợi hại hơn tôi tưởng. Ông là người của Xà Cốc, vào nhà họ Lâm bao nhiêu năm rồi? 43 năm, ông ta nói, giọng không kiêu ngạo, cũng không hổ thẹn, chỉ là đang thuật lại một sự thật. Tôi 17 tuổi vào nhà họ Lâm, bà nội cậu xem tôi như con ruột mà nuôi. Tay Lâm Thành siết chặt. Ông nói gì? Tôi nói, nhà họ Lâm có ơn với tôi, nhưng Xà Cốc có mệnh lệnh với tôi. Cho nên ông liền. Cho nên tôi đã kéo dài 43 năm. Ông ta ngắt lời Lâm Thành, lần đầu tiên có chút cảm xúc. Xà Cốc thúc giục tôi suốt 43 năm, tôi vẫn luôn chỉ hoãn. Trong sân yên tĩnh lại, gió thổi giấy dán cửa sổ vang phập phồng. Ông kéo dài 43 năm, nhưng cuối cùng vẫn ra tay. Bởi vì cô đến, ông ta nhìn tôi, truyền nhân nhà họ Bạch vừa đến, tôi biết không thể trì hoãn nữa. Phía Xà Cốc cho tôi thời hạn cuối cùng, bắt tôi trong vòng 3 ngày phải kết thúc nhà họ Lâm, nếu không chính mạng tôi cũng phải bỏ lại đây. Cho nên ông phong khí tức của lão phu nhân, lấy bà ấy làm con tin. Đúng, tôi biết làm vậy có lỗi với bà ấy, nhưng tôi không còn cách nào khác. Lâm Thành nhìn chằm chằm ông ta, hốc mắt chậm rãi đỏ lên. Bác Trần, ông theo nhà họ Lâm chúng tôi 43 năm, bà nội tôi xem ông như người thân, sao ông có thể? Tôi biết, giọng lão quản gia khàn đi, cho nên tôi mới kéo dài 43 năm. Trong phòng im lặng rất lâu. Tôi đi tới bên giường, đặt tay lên cổ tay lão phu nhân, cảm nhận một chút, khí tức bị phong rất chặt, nhưng không tổn thương căn bản, có thể giải được. Ông muốn gì? Tôi quay đầu nhìn lão quản gia, nói thẳng. Ông ta ngẩn ra, cô không định cứu lão phu nhân trước. Cứu lão phu nhân không khó, nhưng bây giờ ông là quân cờ của Xà Cốc, tôi bắt ông lại, Xà Cốc vẫn sẽ đến, không dứt. Cho nên cô muốn giải quyết một lần. Đúng, ông phối hợp với tôi giúp ông giải mệnh lệnh bên Xà Cốc, ông được tự do, lão phu nhân cũng không sao, mối oan của nhà họ Lâm cũng được kết thúc. Lão quản gia nhìn tôi, im lặng một lát, cô có bản lĩnh này. Thử thì biết, nhưng tôi cần ông giao thứ Xà Cốc đưa cho ông ra. Ông ta do dự một chút, lấy từ trong cổ áo ra một miếng ngọc bội màu sẫm, đặt vào tay tôi. Ngọc bội lạnh buốt khi vừa chạm tay, hơi thở của rắn dày đặc đến mức gần như sắp tràn ra. Đó là lệnh bài của Xà Cốc, cũng là thứ trói buộc ông ta suốt 43 năm. Tôi đặt lệnh bài và chiếc bình sứ đựng vòng tay trước đó xuống đất, lấy chu sa tùy thân ra, vẽ một đạo phong ấn quanh hai thứ đó. Lâm Thành, đưa ra phả tới. Anh ta đã cầm sẵn trong tay, đưa cho tôi. Tôi lật đến mấy dòng bị gạch ở đầu sách, đọc lại toàn bộ đoạn văn đó một lần nữa. Lần này không dừng, từ đầu đến cuối, nói rõ từng chữ không sót nguyên nhân trước sau việc tổ tiên khai cơ nhà họ Lâm năm đó rời khỏi Xà Cốc. Dưới đất bắt đầu có động tĩnh, con rắn trắng kia từ chính đường bò vào, cuộn lại bên chân tôi, ngẩng đầu lên, trong đôi đồng tử dọc màu vàng, có thứ gì đó đang lưu chuyển. Để ngươi chịu oan rồi, tôi cúi đầu nhìn nó, lần cuối cùng, giúp ta một việc, nó nhẹ nhàng vẫy đuôi. Tôi nắm lệnh bài và vòng tay trong tay, thúc động toàn bộ thuật trấn rắn của nhà họ Bạch. Rắn trắng đồng thời ngẩng đầu, phát ra một tiếng ngân dài, hai luồng sức mạnh hợp lại, ép vào hai thứ kia. Vân rắn trên lệnh bài bắt đầu nứt ra, hơi thở của rắn trên vòng tay bắt đầu tan đi. Sau đó, lệnh bài vỡ thành một nắm bột mịn, rơi xuống đất, bị gió thổi tan. Âm khí trong phòng trong nháy mắt tan sạch, ngoài cửa sổ có một tia sáng chiếu vào, rơi trên gương mặt lão phu nhân. Bà khẽ động. Bà nội. Lâm Thành lao tới. Bà nội. Lão phu nhân chậm rãi mở mắt, mờ mịt nhìn quanh. Thành Nhi, sao vậy? Sao bà lại ngủ mất rồi? Không sao. Giọng Lâm Thành khàn đi. Không sao rồi. Tôi xoay người, lão quản gia vẫn đứng ở chỗ cũ, dấu vết bị mệnh lệnh Xà Cốc đè nén suốt 43 năm trên cổ tay ông ta đang chậm rãi mờ đi. Ông ta cúi đầu nhìn cổ tay mình, sững sờ rất lâu. Giải rồi, tôi nói, ông tự do rồi. Ông ta ngẩng đầu, hốc mắt đỏ lên. Truyền nhân nhà họ Bạch, không cần cảm ơn tôi, đi nói rõ với lão phu nhân đi, đó là chuyện của chính ông. Ông ta đi đến bên giường, quỳ xuống. Lão phu nhân nhìn thấy ông ta, vẫn chưa kịp phản ứng. Lão Trần, ông quỳ cái gì? Phu nhân, giọng ông ta run rẩy, có một chuyện tôi đã giấu bà 43 năm, hôm nay phải nói rõ với bà. Tôi đi ra khỏi nội viện, Lâm Thành đi theo, đứng lại dưới hành lang. Bạch Lộc, con rắn trắng đó, bây giờ thế nào rồi? Tôi quay đầu nhìn thoáng qua, rắn trắng vẫn cuộn mình trên đất trong nội viện, yên lặng, đôi đồng tử dọc màu vàng nửa khép, giống như đang ngủ. Oan của nó đã được giải, nên đi rồi. Đi đâu? Đến nơi nó nên đến, nó đã canh giữ nơi này quá lâu rồi. Lâm Thành im lặng một lát, nó đi rồi, nhà họ Lâm phải làm sao? Nhà họ Lâm không cần nó canh giữ nữa, nhà họ Lâm các anh tự đứng vững được. Anh ta nhìn tôi, không nói gì. Tôi xoay người, vừa định đi tiếp thì anh ta mở miệng. Bạch Lộc, đường vân tử kiếp giữa trán anh đã tan rồi. Anh ta ngẩn ra, giơ tay sờ trán mình. Từ lúc nào? Lúc lệnh bài vỡ, nhân quả của Xà Cốc đã đứt, dấu vết trên người anh tự nhiên cũng được giải. Vậy cô, anh ta khựng lại, cô đến nhà họ Lâm là vì chuyện này. Tôi không trả lời ngay. Cây già ngoài hành lang bị gió thổi vang xào xạc, ánh sáng xuyên qua kẽ lá rơi xuống, vỡ thành từng mảng trên mặt đất.
Phải, tôi nói, cũng không hoàn toàn phải. Vậy còn vì cái gì? Tôi cúi đầu nhìn lòng bàn tay mình, vết đỏ bị hơi thở của rắn đốt ra vẫn chưa hoàn toàn tan đi. Vì muốn hiểu rõ một chuyện, tôi nói, chuyện gì? Kiếp trước, lúc anh đóng cánh cửa kia lại, có phải anh thật sự cho rằng tôi không cần ai không? Lâm Thành sững lại, anh ta nhìn chằm chằm tôi, trong mắt có thứ gì đó dao động. Cô nói, kiếp trước. Anh không nhớ, bình thường thôi, không phải người nào trọng sinh cũng mang theo ký ức. Cô nhớ rất rõ. Anh ta im lặng rất lâu, gió thổi vạt áo anh ta bay lên, anh ta đứng ở đó, không nhúc nhích. Cánh cửa đó, cuối cùng anh ta mở lời, giọng rất thấp, anh đã đóng lại. Đóng rồi, sau đó thì sao? Sau đó tôi một mình rời khỏi nhà họ Lâm, không ai tiễn tôi. Anh ta nhắm mắt lại, hít sâu một hơi. Bạch Lộc, xin lỗi. Người nên xin lỗi không phải anh, là anh của kiếp trước. Anh của kiếp trước cũng là anh ta mở mắt, nhìn thẳng vào tôi, anh không có cách nào thay anh ta giải thích, nhưng anh có thể nói với em rằng kiếp này, cánh cửa đó, anh sẽ không đóng lại nữa. Tôi nhìn anh ta, giữa trán anh ta sạch sẽ, không còn đường vân tử kiếp, không còn hơi thở của rắn. Anh ta chỉ là một người bình thường, đứng trong ánh sáng dưới hành lang, nghiêm túc nhìn tôi. Anh dựa vào đâu? Tôi nói, kiếp này mới chỉ bắt đầu. Dựa vào anh, chỉ dựa vào anh thôi. Tôi cúi đầu nhìn dấu vết con rắn trắng bò qua trên mặt đất. Con rắn đó đã canh giữ nhà họ Lâm mấy trăm năm, cuối cùng vẫn rời đi, không phải vì nguội lòng, mà vì oan kết đã được giải, có thể buông xuống rồi. Lâm Thành, tôi hỏi anh câu cuối cùng, hỏi đi, nếu bây giờ tôi đi, tôi nói, anh làm sao? Anh ta nghĩ một lát, đuổi theo. Đuổi đến đâu? Đuổi đến khi em dừng lại mới thôi, truyền nhân nhà họ Bạch, em chạy nhanh hơn anh sao? Tôi nhìn anh ta, không nói gì, sau đó, tôi bật cười, đây là lần đầu tiên kể từ khi đến nhà họ Lâm, tôi thật sự cười. Tiểu Lộc từ góc hành lang chui ra, sư phụ, con rắn trắng đó, nó đi rồi. Tôi quay đầu, trong nội viện, rắn trắng đã biến mất, chỉ còn lại một vệt dấu nhàn nhạt trên đất, dưới ánh mặt trời chậm rãi phai đi. Đi rồi thì tốt, nên đi rồi. Tiểu Lộc nhìn tôi, lại nhìn Lâm Thành, hạ giọng ghé sát tai tôi, sư phụ, vậy chúng ta thì sao, đi không? Tôi khựng lại, Lâm Thành cũng nhìn tôi, không nói gì, cứ như vậy chờ đợi. Không vội, tôi nói, ở thêm vài ngày. Khóe miệng Tiểu Lộc nhếch lên. Ồ, im miệng, tôi nói. Cô bé lập tức che miệng lại, nhưng mắt đã cong lên vì cười. Lâm Thành cúi đầu, cô nén ý cười xuống. Cây già ngoài hành lang vẫn vang xào xạc, ánh sáng từng mảng rơi xuống. Mối oan của nhà họ Lâm đã kết thúc, nỗi hận của rắn trắng đã buông xuống. Cánh cửa từng khép lại ở kiếp trước, kiếp này đang mở, cứ như vậy đi. Các bạn thân mến, qua câu chuyện này nhắc nhở chúng ta, đó là đừng bao giờ tự nói với bản thân rằng mình không cần ai. Bạch Lộc giỏi, mạnh, một mình gánh được tất cả, nhưng giỏi không có nghĩa là phải gánh một mình. Và người xứng đáng ở bên bạn không phải là người khen bạn giỏi rồi bỏ đi, mà là người chọn ở lại ngay cả khi bạn không cần họ cứu. Nếu bạn đang giữ khoảng cách với ai đó vì sợ lại bị như kiếp trước, thì có lẽ câu chuyện này là để nhắc bạn rằng buông xuống không phải là thua, mà là bắt đầu một chương mới nhẹ hơn. Nếu bạn thích những câu chuyện như thế này, hãy subscribe để không bỏ lỡ tập tiếp theo và để lại bình luận cho mình biết bạn cảm nhận thế nào về nhân vật Bạch Lộc nhé.